우리 여기가 홍해바다 같아요. 조금만 이렇게 가운데로 당기면 안 될까요? Mình kéo lui lui lại cho nó. 우리도 이 양쪽 끝에 통로를 한번 만들어 봅시다. 가운데는 조금만 비워놓고 한 사람 지나갈 수 있을 만큼만 비워놓고. Mình lấy cái lối đi hai bên thôi, còn ở giữa thì mình xích lại với nhau. 네, 오늘 말씀은 데살로니가 후서 말씀인데요. Hôm nay cái phân đoạn kinh thánh chúng ta học ở trong Thessalonica nhì. 자, 오늘 데살로니가 말씀을 이제 이해하기 위해서는 먼저 데살로니가 교회와 이 사도 바울이 어떻게 전도 여행을 갔는지를 조금 이해할 필요가 있습니다. Hôm nay thì chúng ta để hiểu được phần kinh thánh này thì mình cần hiểu được cái hội thánh Thessalonica và sứ đồ Phaolô. 먼저 이게 유대인이 아닌 이방인들에게 복음을 전하는 사명을 받은 바울과 그 일행들이 이제 이걸 PPT 안 넣었구나. 보여요? 네, 줌. 잘했습니다. 감사합니다. 자, 여기가 예루살렘이고 여기가 이제 바울이 있던 안디옥이라는 곳이에요. Thì ở đây chúng ta nhìn thấy cái hành trình truyền giáo thứ hai của Phaolô là ở dưới là Jerusalem, 안디옥. 네. lên phía trên là Antioch. 근데 이제 여기서 있다가 이제 바울이 전도를 하기 위해서 이렇게 올라갑니다. 여기가 이제 갈라디아라는 동네고 요 위에 드로아까지 와 있었어요. Và Phaolô đi qua Galati rồi đến Troas nữa. 근데 요 드로아라는 곳에서 드로아라는 곳에서 원래 바울은 이 비두니아 이 위쪽으로 가려고 그랬어요. 원래는. Thì ở tại Troas thì vốn dĩ là Phaolô muốn đi về phía sau của Troas cơ. 그런데 환상에 사람이 마세도니아 이쪽에 요 서쪽에 있는 사람이 환상에 나타나서 이리로 건너와 우리를 도우라라는 그 환상을 본 거예요, 바울이. Nhưng mà trong một lần thì Phaolô nhìn thấy một cái khải tượng là một người Macedonia đã hiện đến ở trong cái giấc mơ của ông và nói rằng là hãy đến với chúng tôi và giúp đỡ chúng tôi. 그래서 배를 타고 건너가서 빌립보, 저 맨 위에 있는 거가 빌립보라는 곳에서 이제 전도를 한참 오랫동안 했고 거기서 이제 감옥에 갇혔었죠. Và vì vậy nên là ông ấy đã đi tàu đến Philip, sau đó là đã giảng ở Philip một thời gian, rồi đó ông cũng bị tù ở đấy nữa. 거기서 이제 탈출을 해가지고 감옥에 갇혔다가 탈출을 해서 내려와서 간 곳이 데살로니가예요. Và ông ấy ở đấy bị tù một thời gian, sau đấy ông ấy vượt ngục. 이 Sau đó là 데살로니가 ông ấy đi xuống Thessalonica, Corinto và Thessalonica. 이 데살로니가에서 3주 동안 전도를 했거든요. Và trong thời gian ông ấy ở Thessalonica trong 3 tuần. 정말 짧죠, 3주. Chỉ có 3 tuần thôi. 그래서 3주 동안 설교를 했는데 그런데 또 거기서 또 유대인들이 바울을 죽이려고 했어요. Và Phaolô thì ở tại Thessalonica trong 3 tuần, nhưng mà tại đây thì ông cũng bị những cái người Do Thái có ý định giết ông. 그래서 요 내용을 우리 사도행전 말씀을 한번 보면서 이런 상황이 있었구나 한번 다시 한번 살펴봤으면 좋겠어요. 우리 사도행전 말씀을 우리 같이 한번 17장 1절에서 10절까지인데 그렇게 길진 않으니까요. 한번 같이 읽어볼까요? Chúng ta để biết được cái hành trình này thì chúng ta sẽ cùng nhau xem ở trong Công vụ các sứ đồ đoạn 17 câu 1 đến câu 10. Mình sẽ cùng đọc với nhau nhé. 사도행전 말씀 이거 맞아요? Được chưa? Chúng ta cùng đọc nhé. 2, 3. Phaolô và Sila đi qua Amphipolis và Apollonia rồi đến Thessalonica, nơi có một nhà hội Do Thái. Theo thói quen, Phaolô đến nhà hội trong 3 ngày sa-bát. Ông biện luận với họ, lấy kinh thánh giải thích và chứng minh rằng Đấng Christ phải chịu thương khó rồi sống lại từ cõi chết. Ông nói, Đức Chúa Giêsu mà tôi giao truyền cho các ông đây chính là Đấng Christ.
Một số người trong họ được thuyết phục đi theo Phaolô và Sila. Cũng có rất nhiều người Hy Lạp vốn thờ kính Đức Chúa Trời và không ít phụ nữ thuộc giới thượng lưu tin Chúa nữa. Nhưng các Do Thái ghen ghét, rủ bọn côn đồ ngoài đường phố tập hợp đám đông và gây rối loạn trong thành. Chúng kéo đến nhà của Gia-sôn tìm bắt Phaolô và Sila để đưa ra trước dân chúng. Tìm không được, chúng kéo Gia-sôn và vài anh em đến trước chính quyền thành phố tố cáo những tên này đã gây rối loạn trong thiên hạ. Bây giờ chúng cũng đến đây và Gia-sôn đã chứa chấp chúng. Cả bọn đều có hành động chống lại luật lệ Caesar, nói rằng có một vị vua khác là Giêsu. Nghe những lời ấy, dân chúng và các nhà cầm quyền thành phố đều náo động. Sau đó nhà cầm quyền đòi Gia-sôn và các người khác nộp thuế chân theo luật rồi thả ra. Ngay trong đêm đó, đưa Phaolô và Sila đến Bê-rê. Khi đến nơi, họ vào nhà hội Do Thái. 자, 사진 띄워주세요. 예, 데살로니가는 지금도 이 아테네 다음으로 두 번째로 큰 도시예요. 그리스에서 두 번째로 큰 도시입니다. Thessalonica thì bây giờ thì cũng là một cái thành phố lớn thứ hai ở tại Hy Lạp sau Athens thôi. 우리나라로 치면은 뭐 아테네가 서울이라고 치면은 데살로니가가 부산쯤 되는 거예요. Tính theo so với Hàn Quốc thì giống như là Athens thì là Seoul, còn đâu Thessalonica là Busan á. 예. 그래서 당시에는 이 마세도니아 지역에서 캐피탈 수도였어요. 수도. 이 데살로니가가. Và cái thời của Phaolô lúc bấy giờ thì Thessalonica là thủ đô lúc. 예. 그래서 그 주변 지역의 경제, 정치, 종교의 중심지였어요. Vì vậy nên là đây là một cái địa điểm trung tâm của kinh tế, tài chính, chính trị rồi là tôn giáo nữa. 그러니까 유대인들도 많이 있었고 거기에 유대인들이 모이는 회당도 있었어요. Và cũng có rất là nhiều người Do Thái họ tập trung ở đây, và ở đấy là cũng có nhà hội của người Do Thái nữa. 근데 오늘 그 사도행전 말씀에 보면은 이 회당에 유대인들만 모이는 게 아니라 하나님을 알고 싶어하는 헬라인들 그리고 귀부인들도 많이 모였다고 나와 있습니다. Và trong cái phân đoạn công vụ vừa nãy chúng ta thấy được rằng là không phải ở trong nhà hội này không phải có mỗi người Do Thái không, nhưng mà có cả những cái người Hy Lạp mong muốn được biết về Đức Chúa Trời và cả những cái người trong giới thượng lưu nữa. 그곳에서 바울이 세 안식일 동안, 그러니까 3주 동안 말씀을 증거했고 거기에 대해서 많은 귀부인들과 헬라인들이 믿었다라고 나오고 있어요. Và trong công vụ thì cũng có nói đến là trong 3 tuần, nghĩa là trong 3 ngày sa bát thì ông ấy đã giảng ở trong nhà hội, và có rất là nhiều người Hy Lạp cũng như là người trong giới thượng lưu tin Chúa. 그런데 3주가 지나니까 이 유대인들이 이제 시기를 해가지고 바울을 죽이려고 한 겁니다. Và nhưng mà sau 3 tuần này thì có rất là nhiều người Do Thái họ thấy ghen ghét với Phaolô và mong muốn là có thể giết được Phaolô. 그래서 어쩔 수 없이 바울과 실라를 탈출시켜서 베레아로 보냈던 겁니다. Và vì vậy nên là không còn cách nào khác mà nên là Phaolô và Sila phải trốn khỏi cái thành Thessalonica này và đến Bê-rê. 그러면 데살로니가 성도들 한번 생각해 보세요. 바울과 실라로부터 가르침을 3주밖에 못 받았어요. Chúng ta thử suy nghĩ xem là bây giờ những cái tín đồ ở tại hội thánh Thessalonica thì chỉ được nghe những cái lời giảng của Phaolô ở chỉ trong 3 tuần thôi. 근데 바울이 여정을 하면서 나중에 이제 데살로니가 소식을 들었는데 이렇게 3주밖에 말씀을 안 들은 이 사람들이 정말 신앙을 잘 지키고 있는 거예요. Nhưng mà Phaolô sau đó Phaolô rời đến nơi khác thì vẫn nghe được những cái tin tức về hội thánh ở đây, rằng là những tín đồ ở hội thánh này mặc dù chỉ được nghe Phaolô giảng trong 3 tuần thôi, nhưng mà họ vẫn rất là gìn giữ đức tin của họ rất là tốt. 그래서 이 데살로니가 사람들이 궁금해하고 있는 것들에 대한 답을 해주면서 그들의 그 열심히 신앙을 지키고 있는 것에 감동을 받아서 그 감동으로 격려의 말을 전한 편지가 바로 데살로니가 전서와 데살로니가 후서 편지입니다. Vì vậy nên là cái sách Thessalonica nhất và nhì ấy là hai cái bức thư mà Phaolô gửi đến với hội thánh Thessalonica, bởi vì ông đã được nghe những cái đời sống rất là tốt, đời sống đức tin rất là tốt của các tín đồ ở đây, và ông rất là cảm động nên là ông đã gửi những cái lời động viên khích lệ cũng như dạy dỗ đến cho tín đồ ở hội thánh Thessalonica. 물론 데살로니가 교회가 아무 문제가 없었던 건 아니에요. 하지만 dĩ nhiên là hội thánh Thessalonica không phải là hội thánh này không có một vấn đề gì xảy ra cả. 하지만 바울의 서신들 중에서 이 성도들에 대한 이 책망이나 경고보다 사랑과 격려의 메시지가 월등히 많은 편지는 이 데살로니가 전후서와 빌립보서
입니다. Nhưng mà trong những cái thư tín của Phaolô gửi cho các tín đồ ấy thì Thessalonica và Philip là hai cái bức thư mà Phaolô chủ yếu gửi đến những cái lời động viên khích lệ nhiều hơn là những lời trách mắng. 오늘 본문은 이 데살로니가 성도들에게 그 어려움을 겪고 있던 그 종말에 관한 문제들에 대한 가르침을 주고 나서 마지막으로 격려하던 바울의 기도문이에요. Và cái phân đoạn kinh thánh ngày hôm nay thì là một cái bài cầu nguyện của Phaolô, cầu nguyện để khích lệ các tín đồ ở hội thánh Thessalonica sau khi mà ông có những cái lời dạy dỗ về những vấn đề liên quan đến ngày cuối cùng mà các tín đồ đang gặp phải. 저는 이 데살로니가 전도서 말씀을 볼 때마다 항상 여러분들이 생각이 나요. Khi mà tôi đọc cái sách của Thessalonica này thì tôi luôn nhớ đến hội thánh Việt Hốt. 제가 만약 저나 우리 칸빈 목사님 그리고 우리 사고 사모님이 만약에 바울의 전도팀이라고 한다면은 저는 여러분들이 아마 데살로니가 성도들이 아니었을까 생각을 해요. Tôi nghĩ rằng là nếu giả sử như là tôi hay là mục sư Vĩnh hay là cô Sao là gọi là ở trong cái nhóm truyền giáo của ông Phaolô thì chắc chắn là hội thánh Việt Hốt là hội thánh Thessalonica. 그래서 오늘 본문의 이 바울의 기도와 격려가 바로 저의 고백이고 여러분들을 향한 기도이기 때문에 오늘 여러분과 이 말씀을 꼭 나누고 싶습니다. Vì vậy nên là tôi rất là muốn chia sẻ lời Chúa ngày hôm nay ở trong sách Thessalonica giống như là một cái lời cầu nguyện và lời động viên của tôi gửi đến hội thánh. 자, 우리 제목 한번 띄워주세요. 택하신 이유. 자, 첫 번째로 우리 택하신 이유 그리스도의 영광에 대해서 한번 살펴볼 텐데요. Đầu tiên là chúng ta đi đến phần 1, đấy là lý do được lựa chọn là vinh quang của Đấng Christ. 자, 본문 2장 13절 14절 다시 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng xem trong câu 13 14. 2 3. Thưa anh em là những người yêu dấu của Chúa, chúng tôi buộc phải luôn luôn cảm tạ Đức Chúa Trời về anh em, vì từ ban đầu Ngài đã chọn để ban sự cứu rỗi cho anh em qua sự thánh hóa bởi Thánh Linh và lòng tin vào chân lý. Cũng vì thế, Ngài đã dùng tin lành của chúng tôi kêu gọi anh em để anh em được hưởng vinh quang của Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ. 바울이 어떤 것을 하나님께 감사하고 있습니까? Phaolô đang cảm tạ Chúa về điều gì ạ? 바울이 감사하고 있는 것 13절에 보니까 하나님께서 처음부터 데살로니가 성도들을 택하셔서 성령의 거룩하게 하심과 진리의 말씀을 믿게 되어 구원을 받게 된 것을 감사하고 있습니다. Phaolô đang cái điều Phaolô cảm tạ đấy là cảm tạ vì từ ban đầu Ngài đã lựa chọn để ban sự cứu rỗi cho anh em qua sự thánh hóa bởi Thánh Linh và lòng tin vào chân lý. 여기서 굉장히 중요한 바울의 그 신앙 인식이 나와요. Ở đây thì chúng ta nhìn thấy được một cái điều quan trọng mà Phaolô hiểu về đức tin. 자, 첫 번째로 13절 말씀 띄워놔 주세요. 첫 번째로 하나님께서 여러분을 택하셨어요. Cái bước đầu tiên đấy là Đức Chúa Trời đã lựa chọn quý vị. 그리고 나서 두 번째로 성령을 여러분에게 주셔서 거룩하게 하십니다. Và bước thứ hai đấy là Chúa đã ban Đức Thánh Linh đến cho quý vị và khiến quý vị trở nên thánh. 그리고 나서 세 번째로 거룩해진 여러분들이 말씀을 깨닫고 받아들여서 구원에 이르게 돼요. Và cái thứ ba đấy là quý vị là những người đã được thánh hóa, đã được nên thánh thì nhận biết lời của Đức Chúa Trời và tiếp nhận sự cứu rỗi. 자, 우리가 막 열심히 배워가지고 예수님을 믿고 나서 예수님 잘했다 그러고 와가지고 성령을 주시는 게 아니라 순서가 거꾸로예요. 하나님이 먼저 우리의 조건과 상관없이 택하시고 그리고 나서 성령으로 우리를 거룩하게 하시고 나야지 우리가 하나님 말씀을 깨닫고 믿게 되는 거예요. Không phải là chúng ta không phải là chúng ta giỏi nên là Chúa mới ban cho chúng ta Đức Thánh Linh hay ban cho chúng ta sự cứu rỗi, nhưng mà cái trình tự này nó ngược lại, đấy là ban đầu Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta và ban Đức Thánh Linh cho chúng ta và làm cho chúng ta được nên thánh, được thánh hóa, và sau đó bởi cái sự chúng ta được thánh hóa mà chúng ta hiểu được lời của Đức Chúa Trời và từ đó thì chúng ta nhận được sự cứu rỗi. 다시 한번 말씀드리지만 중요한 사실은 우리가 예수님을 믿게 되는 것은 오랜 기간의 성령 공부나 지식으로 되는 것이 아니라는 거예요. Một lần nữa tôi nhắc lại rằng là cái việc mà chúng ta tin Chúa không phải là chúng ta học được cái điều đó từ những cái sách vở, từ những cái tri thức mà mình có.
자, 제가 겨울에 2월달에 우리 수련회 할 때 거룩에 대해서 나눈 적이 있는데 혹시 기억하세요? Các bạn có nhớ rằng là hồi tháng 2 khi mà chúng 기억 ta 안 나요? chạy đông thì tôi đã nói về cái sự nên thánh hay sự thánh khiết rồi đúng không? 원래 Ai nhớ? 거룩의 의미가 뭐라고 했을까요? Cái ý nghĩa vốn dĩ của thánh khiết là gì nhỉ? 네, 괜찮아요. 잊어버리셔도 또 알면 됩니다. 자, 거룩이라고 하는 히브리 원어는 카도시라고 한다고 그랬고요. Trong tiếng Hebrew thì thánh khiết có 카도시. thánh khiết gọi là kadoshi. 그리고 이 카도시라는 뜻이 잘라내다라는 뜻이라 그랬어요. Và ý nghĩa của từ kadoshi này có nghĩa rằng là cắt bỏ đi hay là cắt ra. 네, 그래서 잘라낸다라고 하는 의미가 있기 때문에 거룩이라고 하는 것은 세상으로부터 우리를 잘라내서 하나님 거로 가져오신 거다라고 제가 나눴었어요. Vì vậy nên là cái từ thánh khiết này mang ý nghĩa rằng là chúng ta được cắt bỏ khỏi hay là chúng ta được tách bỏ khỏi thế gian. Vậy để chúng ta được biệt riêng ra với Đức Chúa Trời. 야, 번쩍이는 관을 쓰고 막 이렇게 하얀 옷을 입고 가운을 입고 이래서 거룩해지는 게 아니라 어떻게 거룩해진다고요? 하나님이 우리를 세상으로부터 분리해서 하나님 거로 가져오면 거룩해진다 그랬어요. Không phải là việc mà chúng ta mặc một cái áo dài trắng rồi là phát sáng lấp lánh là chúng ta nên thánh, nhưng mà có nghĩa ở đây là Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta và biệt riêng chúng ta ra nên để trở thành con của Ngài, thì đấy là cái việc nên là việc trở nên thánh hay là được thánh khiết. 그래서 오늘 바울 기도의 첫 선포가 뭐예요? 하나님께서 먼저 우리에게 손을 내미셔서 우리를 택하시고 그리고 택한 사람들에게 성령을 주셔서 잘라내서 하나님 거로 가져오셨다는 거예요. Vì vậy nên là cái điều đầu tiên mà Phaolô công bố ở đây đấy là Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta và Ngài ban cho chúng ta Thánh Linh để chúng ta được thánh hóa, được trở nên thánh khiết, và từ cái sự thánh khiết đó chúng ta nhận biết lời của Chúa để nhận được sự cứu rỗi. 내가 잘났거나 내가 뭐 깨끗하거나 돈이 많거나 그런 거와 상관없이 하나님께서 먼저 우리를 택하셔서 우리를 세상으로부터 떼어내고 하나님 거로 가져오셔서 우리를 거룩하다라고 말씀하신 거예요. Không phải rằng là bởi vì chúng ta tài giỏi, chúng ta giàu có nên là chúng ta được cứu, nhưng mà bởi vì rằng là Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta trước và Ngài biệt riêng chúng ta ra để biến chúng ta trở nên thánh, để trở thành con của Ngài và nhận được sự cứu rỗi. 우리가 하나님 말씀을 듣고 깨달을 수 있는 것은 그렇게 하나님께서 우리를 떼서 거룩하게 하셨기 때문에 이제 말씀이 깨달아지는 거예요. Cái việc mà chúng ta nhận biết hay là hiểu được lời của Đức Chúa Trời đấy là bởi vì rằng chúng ta đã được Đức Chúa Trời tách biệt ra khỏi thế giới này, để làm cho chúng ta có đức tin nơi Chúa, và từ đó thì chúng ta mới hiểu được lời của Chúa. 그렇게 먼저 거룩해지고 하나님 먼저 택하시고 그렇게 거룩해지고 그러고 하나님 말씀을 깨달아서 믿음으로 구원에 이르는 겁니다. Và vì vậy nên là vì Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta, đã biệt riêng cho chúng ta ra, làm cho chúng ta trở nên thánh, nên là chúng ta mới có thể hiểu được lời của Chúa, và từ đó thì sự cứu rỗi đến với chúng ta. 왜 데살로니가 성도들을 향해서 바울이 이걸 더 확신할 수 있었을까요? Tại sao mà các tín đồ ở hội thánh Thessalonica lại tin chắc chắn hơn về cái điều này? 바로 데살로니가 성도들이 몇 년 동안 제자 훈련을 받은 게 아니라 단 3주 동안 말씀을 듣고 깨달았던데 이걸 통해서 바울은 정말로 확신했던 거예요. Bởi vì rằng là các tín đồ ở hội thánh Thessalonica không phải là được Phaolô huấn luyện trong một thời gian dài, họ chỉ có 3 tuần được Phaolô huấn luyện thôi, nhưng mà trong 3 tuần đấy thì họ đã có một cái niềm tin rất là vững chắc nơi Chúa, nên là Phaolô nhìn vào điều này và Phaolô một lần nữa chắc chắn về cái điều mà ông đã giảng. 그래서 14절에서 이런 데살로니가 성도들을 구원하시는 하나님의 계획에 바울을 통해서 복음을 증거하게 하신 것을 바울이 감사하고 있었습니다. Và trong tiếp theo được câu 14 thì Phaolô cảm tạ Chúa vì rằng là cái sự giảng dạy của ông, hay là thông qua cái sự giảng dạy của ông mà các tín hữu ở Thessalonica nhận được sự cứu rỗi. 이런 과정 속에서 누군가의 뛰어남이나 어떤 집요한 노력 때문이 아니라 뭐 때문에요? 하나님의 택하심으로 이루어진 것이기 때문에 이것이 하나님께 영광이 된다라고 바울이 고백하고 있는 거예요. Và Phaolô cũng bày tỏ rằng là không phải vì vinh quang của một ai đó, hay là không phải vì một nỗ lực nào đó, nhưng mà chỉ bởi vì cái sự lựa chọn của Đức Chúa Trời mà chúng ta mới được cái sự cứu rỗi mới đến với các tín đồ ở đó, và những cái điều bởi vì điều đó nên là mọi vinh quang thì được quy về cho Chúa Giêsu.
물론 우리 칸빈 목사님과 사우 사모님이 베트남 희망교회가 생기기 전부터 여러분들에게 복음을 증가하기 위해서 오랫동안 노력을 해왔던 건 사실이에요. Tất nhiên là mục sư Vĩnh và cô Sao ở đây thì trước khi mà Hội Thánh Việt Hope được thành lập thì đã rất là mục sư và cô đã rất là cố gắng trong cái việc mà giao truyền ra phúc âm của Chúa. 하지만 여러분들 대부분이 어려서부터 교회를 다녔던 것도 아니고 또 아주 짧은 기간 동안 이렇게 말씀을 듣고 말씀을 배우면서 이렇게 건강한 교회를 이루어온 거, 이거는 정말 하나님의 택하심과 성령의 거룩하게 하심이 아니면 도저히 설명할 수 없는 기적이에요. Nhưng mà chúng ta sẽ không thể giải thích được rằng là trong chúng ta thì có rất là nhiều người đã biết Chúa từ nhỏ hoặc là chỉ mới biết Chúa trong một thời gian ngắn, nhưng mà cái việc mà Hội Thánh Việt Hope được thành lập đấy, nếu không bởi ân điển của Đức Chúa Trời thì chúng ta cũng không thể giải thích điều này bằng một cái lý do nào được cả. 데살로니가 성도들이 3주 동안 복음을 들었지만 사실 이분들은 계속 회당을 나오고 있었기 때문에 구약 성경에 대해서 상당히 알고 있던 분들이에요. Mặc dù là các tín đồ ở Hội Thánh Thessalonica chỉ được nghe Phaolô giảng trong 3 tuần thôi, nhưng mà thực chất thì họ cũng là những người mà hàng tuần đến nhà hội để lắng nghe lời của Chúa, nên là họ đã cũng một phần nào đó thì họ cũng biết khá rõ về những cái kinh luật ở trong thời Cựu Ước. 그래서 바로 제가 여러분들을 생각하면 데살로니가 성도들이 생각난다라고 말씀드렸던 게 바로 여기 때문이에요. Bởi vì vậy nên là tôi mới nói rằng là khi mà nhắc đến Hội Thánh Thessalonica thì tôi nhớ ngay đến Việt Hope là như vậy. 여러분이 하나님의 은혜와 성령님의 거룩하게 하심으로 믿음을 갖게 된 것이고 이것이 바로 하나님께 영광이 된다는 거죠. Và các bạn thì đã bởi ân điển của Đức Chúa Trời mà chúng ta mới có đức tin, và vì vậy chính bởi điều đó mà mọi vinh quang vinh hiển thì đều thuộc về Chúa. 우리 한번 입술로 같이 따라하면서 고백해 봅시다. 예수 믿는 나는 하나님께 영광이다. Chúng ta cùng nói với nhau rằng là tôi người tin Chúa Giêsu là vinh hiển của Đức Chúa Trời. 2, 3. Tôi người tin Chúa Giêsu là vinh hiển của Đức Chúa Trời. 한 번 더 하겠습니다. 예수 믿는 나는 하나님께 영광이다. Tôi người tin Chúa Giêsu là vinh hiển của Đức Chúa Trời. 예, 여러분이 하나님께 영광입니다. Mỗi một chúng ta là vinh hiển của Đức Chúa Trời. 자, 이제 두 번째 은혜를 구하는 기도에 대해서 한번 배워봅시다. Chúng ta cùng sang đến phần thứ hai, đấy là lời cầu nguyện tìm kiếm ân điển. 자, 바울이 택하심으로 구원에 이른 데살로니가 성도들에게 무엇을 부탁했는지 우리 살펴보겠습니다. Chúng ta cùng xem là Phaolô đã nhờ cậy các tín đồ ở Thessalonica điều gì. 이제 본문 3장으로 한번 가보겠습니다. 3장 1절에서 2절 같이 읽어보겠습니다. Chúng ta cùng xem câu 1, câu 2. 2, 3. Sau cùng, thưa anh em, hãy cầu nguyện cho chúng tôi để đạo Chúa được truyền bá nhanh chóng và được tôn trọng như đã có giữa anh em, và để chúng tôi được giải thoát khỏi những kẻ xấu xa và gian ác, vì không phải tất cả đều có đức tin. 이 말씀에서 바울은 자기의 선교팀을 위해서 기도해 달라고 데살로니가 성도들에게 부탁하고 있습니다. Và ở trong câu kinh thánh này thì sứ đồ Phaolô đã nhờ các tín đồ ở Hội Thánh Thessalonica cầu nguyện thay cho cái nhóm truyền giáo của ông. 1절의 첫 번째 기도 부탁은 주님의 말씀이 데살로니가에서와 같이 다른 곳에서도 퍼져서 하나님께 영광을 돌리게 되기를 기도하고 있습니다. Lời cầu nguyện thứ nhất đấy là cầu nguyện cho chúng tôi để đạo Chúa được truyền bá nhanh chóng và được tôn trọng như đã có giữa anh em. 그리고 두 번째로 바울의 선교팀이 부당하고 악한 사람들로부터 피해를 당하지 않도록 기도해 달라고 부탁하고 있습니다. Và cái lời cầu nguyện thứ hai ông ấy nhờ cầu nguyện đấy là cầu nguyện để ông và đoàn truyền giáo thoát khỏi những cái sự bắt bớ của những kẻ xấu, những người gian ác. 그리고 왜 이렇게 기도를 부탁하냐고 이유를 붙이고 있는데, 왜냐하면 믿음이 모든 사람의 것이 아니기 때문이라고 붙이고 있습니다. Tại sao mà ông ấy lại nhờ hội thánh cầu nguyện điều này? Bởi vì rằng là ở đây nói là vì không phải tất cả đều có đức tin. 어떤 사람들은 아무리 말씀을 전해도 그 말씀을 받아들이지 않고 악하게 우리를 대하기도 하기 때문이에요. Bởi vì là có những người mà dù có được nghe lời của Chúa đến đâu đi chăng nữa thì họ cũng không có chấp nhận điều đấy, và họ gây ra những cái điều khó khăn, gây bắt bớ cho những người mà tin Chúa. 그래서 저도 여러분에게 이 기도를 해달라고
그대로 부탁하고 싶습니다. Vì vậy nên là tôi cũng mong muốn hội thánh cầu nguyện cho chúng tôi với cái lời cầu nguyện như thế này. 그리고 간빈 목사님, 그리고 사우 사모님, 그리고 특별히 저와 리즈 쌤을 위해서 기도하실 때 우리가 전한 말씀을 여러분이 잘 받아들인 것 같이 또 다른 곳에서도 말씀을 전할 때 하나님의 택하심으로 말씀을 잘 받아들일 수 있도록. Và tôi mong muốn rằng là các bạn cũng cầu nguyện cho Mục sư Vĩnh và cô Sao hay là cho tôi và cô Ly khi mà truyền bá ra lời của Chúa thì cũng sẽ được chấp nhận, cũng được lắng nghe giống như là các bạn đang lắng nghe lời dạy của tôi vậy. 그리고 그것이 하나님께 영광이 되게 해달라고 기도해 주시기 바랍니다. Và tôi cũng nhờ các bạn cầu nguyện rằng là mọi cái điều này thì sẽ đều là vinh hiển dâng lên cho Đức Chúa Trời. 또 우리가 어디에 가든지 하나님을 대적하는 자들 그리고 악한 영에 사로잡혀서 복음을 방해하는 자들로 인해서 피해를 당하거나 곤란을 겪지 않도록 꼭 기도해 주시기 부탁드립니다. Và cũng mong rằng hội thánh cầu nguyện cho chúng tôi rằng dù đi đâu khi mà chúng tôi rao giảng ra lời của Chúa thì chúng tôi cũng sẽ không bị gặp bắt bớ hay là gặp những cái khó khăn vì những người ác hay là những người cản trở tin lành đem đến. 어떻게 기도해야 된다고요? Phải cầu nguyện như thế nào ạ? 어떻게 기도해야 돼요? Chúng ta phải cầu nguyện như thế nào? 예. 우리가 전할 때 하나님의 택하심으로 복음을 받아들일 수 있도록 Chúng ta phải cầu nguyện rằng là khi mà lời Chúa được giao ra thì mọi người sẽ nhận lấy. 그리고 어디에 가든지 하나님을 대적하는 자들로 인해서 방해를 받지 않도록 기도해 달라고 부탁을 드립니다. Và khi mà dù đi đâu khi để giảng lời Chúa thì cũng sẽ không bị gặp những bắt bớ từ những cái đối tượng những kẻ ác. 자, 그러면은 이제 바울이 데살로니가 성도들을 위해서 뭐라고 기도했는지 한번 볼까요? Vậy thì ở trong chúng ta cùng xem là Phaolô cầu nguyện điều gì cho những người ở hội thánh Thessalonica. 자, 2장 15절부터 17절 말씀입니다. 2장 15절부터 17절 말씀. Chúng ta cùng xem đoạn 2 câu 15 đến 17. 2, 3. Vậy thưa anh em, hãy đứng vững và vâng giữ những điều dạy dỗ mà chúng tôi đã truyền cho anh em, hoặc bằng lời nói hoặc bằng thư từ. Cầu xin chính Chúa chúng ta là Đức Chúa Giêsu Christ và Đức Chúa Trời Cha chúng ta, đấng đã yêu chúng ta và bởi ân điển ban cho chúng ta sự an ủi đời đời cùng niềm hy vọng tốt đẹp, khích lệ lòng anh em, khiến anh em được vững vàng trong mọi việc làm và lời nói thiện lành. 자, 3장 3절 4절도 이어서 읽어보겠습니다. 3장 3절 4절. Chúng ta đọc tiếp câu 3 câu 4 ạ. 2, 3. Chúa là thành tín, Ngài sẽ làm cho anh em mạnh mẽ và bảo vệ anh em khỏi chúng tôi tin rằng anh em đang và sẽ làm những việc chúng tôi đã dạy bảo. 자, 바울이 첫 번째로 뭘 기도했습니까? 우리 15절, 2장 15절 보니까 형제들이 굳건하게 서서라고 기도하고 있어요. Phaolô thì cầu nguyện lời cầu nguyện đầu tiên của Phaolô đấy là cầu nguyện cho các anh em được đứng vững. 그리고 17절에 보니까 선한 일과 말에 굳건하게 하시기를 원한다라고 기도하고 있어요. Và trong câu 17 thì ông cầu nguyện rằng để anh em được vững vàng trong mọi việc làm và lời nói thiện lành. 그리고 3장 3절에 보니까 너희를 굳건하게 하시고 악한 자에서 지키시기를 기도하고 있어요. Và trong đoạn 3 câu 3 thì ông ấy có cầu nguyện rằng là để cho anh em mạnh mẽ và bảo vệ anh em khỏi kẻ gian ác. 바울이 이 짧은 기도에서 굳건하게 해달라고 3번이나 기도를 하고 있어요. Trong cái lời cầu nguyện ngắn ngủi của Phaolô như vậy thôi nhưng mà 3 lần ông nhắc đến cái từ mạnh mẽ hay là vững vàng. 근데 굳건하게 하시기를 기도를 하면서 근데 바울은 단순히 그냥 요청만 하는 게 아니라 이 기도에 대해서 굉장히 확신을 가지고 있습니다. Nhưng mà cái lời cầu nguyện của ông ấy không phải là chỉ là một cái lời yêu cầu hay là gọi là lời yêu cầu với Đức Chúa Trời, nhưng mà đây là một cái niềm tin chắc chắn của ông. 3장 3절에 보니까 너희를 굳건하게 하시고 악한 자에게서 지키시리라라고 확신하고 있어요. Và trong câu 3 thì có nói rằng cho chúng ta nhìn thấy cái sự chắc chắn của ông ấy là bởi vì là ông nói rằng Chúa là thành tín và Ngài sẽ làm cho anh em mạnh mẽ. 데살로니가 성도들이 막 엄청 믿음직해가지고 이렇게 기도했을까요? 선포했을까요? Có phải là tín đồ ở thành Thessalonica này là những người mà rất là mạnh mẽ
3주밖에 못 봤는데 Họ chỉ có nhận được cái sự huấn luyện của Phaolô chỉ trong 3 tuần thôi mà. 이게 아니죠. 왜 그러겠습니까? 여기서 바울이 누구를 말하고 있습니까? 주는 미쁘셔서 라고 얘기하고 있어요. Ở đây thì nói rằng là Chúa, ông ấy không có nhìn vào cái sự không có nhìn vào cái đời sống đức tin của người Thessalonica, nhưng mà ông ấy nói khẳng định chắc chắn, vì là ông ấy nói ở đây là Chúa là thành tín. 하나님이 매우 신뢰할 만하고 믿음직한 분이기 때문에 하나님을 믿고 주님을 믿고 이렇게 고백한 거예요. Bởi vì rằng Phaolô là một người rất tin cậy, rất là có một cái niềm tin rất là chắc chắn vào Đức Chúa Trời, nên là ông mới có thể bày tỏ ra một điều này. 자, 우리가 잘나서가 아니라, 여기서는 데살로니가 성도들이 잘나서가 아니라, 그들이 뛰어나서가 아니라 하나님께서 데살로니가 성도들을 택하시고 그들을 거룩하게 이끄신 그 하나님이 반드시 그들을 구원에 이르게 하실 거다라는 이 확신이 있었기 때문에 바울은 이 고백을 한 거예요. Không phải rằng là các tín đồ ở thành Thessalonica này là một người là những người tài giỏi, những người ưu việt, nhưng mà bởi vì rằng là Đức Chúa Trời đã lựa chọn những người này và Ngài đem những người này đến với đức tin để rồi trở thành những cái người được lựa chọn đến sự cứu rỗi, và bởi vì rằng là Phaolô chắc chắn, Phaolô đã rất là chắc chắn về điều này nên là ông đã bày tỏ. 그래서 하나님께서 반드시 거룩한 삶을 살게 해주실 것이라는 그 믿음이 있었기 때문에 바울은 굳건하게 해주시기를 기도함과 동시에 하나님이 너희를 굳건하게 지키실 것이다라고 선포할 수 있었던 겁니다. Và cái lời cầu nguyện của ông ấy rằng tin chắc một điều rằng Chúa sẽ là đấng làm cho các tín đồ mạnh mẽ, và đây cũng là một cái lời bày tỏ một lần nữa về cái niềm tin của ông vào sự giúp đỡ hay là sự thành tín của Chúa. 그래서 여러분들을 향한 기도가 똑같아요. Vì vậy nên là cái lời cầu nguyện dành cho các bạn cũng như vậy. 여러분이 하나님 안에서 굳건한 믿음으로 서기를 기도합니다. Tôi cầu nguyện cho các bạn rằng mỗi chúng ta sẽ là những người sẽ luôn luôn vững vàng trong đức tin khi mà chúng ta ở trong Đức Chúa Trời. 그리고 저는 확신하기를 여러분을 택하시고 여러분에게 성령을 보내셔서 거룩하게 하시고 하나님의 말씀을 깨닫게 하시는 그분이 여러분들 믿음으로 인도하실 뿐만 아니라 끝까지 여러분의 믿음을 굳건하게 지키실 것을 확신합니다. Và tôi chắc chắn rằng một khi mà Đức Chúa Trời đã lựa chọn mỗi chúng ta thì Ngài sẽ làm cho chúng ta nhận biết được lời của Chúa, để rồi chúng ta sẽ đứng vững trong Chúa, và chắc chắn rằng là Chúa sẽ dẫn dắt chúng ta để rồi chúng ta có thể có một cái đời sống vững vàng nơi Chúa. 우리 시편 139편 말씀을 잠깐 볼 텐데요. 시편 139편 8절에서 10절 말씀 우리 같이 한번 읽어보겠습니다. 시편 139편 8절에서 10절. Chúng ta cùng xem Thi Thiên đoạn 139 câu 8 đến câu 10. 2, 3. Nếu con lên trời, Chúa ở tại đó. Nếu con nằm dưới âm phủ, kìa Chúa cũng ở đó. Nếu con chắp cánh hừng đông bay qua tận cùng biển cả, tại đó tay Chúa cũng sẽ dẫn dắt con, tay phải Chúa sẽ nắm giữ con. 내가 하늘에 올라갈지라도, Dù tôi 내가 바다 끝에 거주할지라도 거기까지 찾아와서 하나님 함께 하신다는 말씀. lời Kinh Thánh cho chúng ta thấy rằng là nếu mà chúng ta có lên trời hay là xuống dưới âm phủ, hay là từ bên này qua bên kia của cùng biển, thì Chúa vẫn luôn luôn ở đó, Chúa sẽ dẫn dắt chúng ta. 하나님은 그렇게 끝까지 여러분들 붙드실 거예요. Chắc chắn rằng là Chúa sẽ luôn luôn ở bên cạnh chúng ta như vậy cho đến cuối cùng. 자, 이어서 마지막에 두 번째 마지막 기도가 뭐였습니까? 3장 5절 말씀입니다. 3장 5절. Cái lời cầu nguyện cuối cùng của Phaolô dành cho tín đồ ở Thessalonica trong câu 5. Cầu xin Chúa hướng dẫn lòng anh em đến với tình yêu của Đức Chúa Trời và sự kiên nhẫn của Đấng Christ. 자, 우리 따라해 봅시다. 하나님의 사랑과 그리스도의 인내에 들어가자. Chúng ta nhắc lại nhé, hãy bước vào tình yêu và sự kiên nhẫn của Đấng Christ. 2, 3. Hãy bước tình yêu và sự kiên nhẫn của Đấng Christ. 한 번 더 하겠습니다. 하나님의 사랑과 그리스도의 인내에 들어가자. Hãy bước vào tình yêu và sự kiên nhẫn của Đấng Christ. 하나님께서 여러분의 마음을 굳건하게 지켜주실 것입니다. Chắc chắn rằng Đức Chúa Trời sẽ gìn giữ đức tin của chúng ta và làm cho chúng ta được mạnh mẽ vững vàng trong Ngài. 어떤 시련이 와도, dù có khó 어떤 khăn nào 상황이 xảy ra, 닥쳐도 dù chúng ta có gặp hoàn cảnh nào, 그 모든 상황 가운데서 하나님께서 여러분의 마음을 지켜주실 겁니다.
Thì chắc chắn rằng Đức Chúa Trời chắc chắn sẽ vẫn luôn luôn gìn giữ đời sống đức tin của chúng ta. 하나님께서 여러분을 택하셨기 때문에 반드시 성령으로 여러분을 도우시고 반드시 말씀을 생각나게 하실 것이고 그 말씀을 지키며 살도록 끝까지 여러분을 붙드실 겁니다. Bởi vì Đức Chúa Trời đã lựa chọn chúng ta nên là chắc chắn Ngài sẽ làm cho đời sống của chúng ta được vững vàng. Chắc chắn rằng Đức Thánh Linh của Chúa sẽ là đấng mà dẫn dắt chúng ta và làm cho chúng ta hiểu lời của Chúa, nghĩ đến lời của Chúa và gìn giữ đời sống, và lời của Chúa sẽ chắc chắn sẽ gìn giữ đời sống của chúng ta. 이건 제 느낌이 아니에요. Đây không phải là cái cảm giác, cái cảm nhận của tôi. 데살로니가 성도들을 향한 사도 바울의 확신이었고 Nhưng mà đây là cái sự chắc chắn của sứ đồ Phaolô đối với hội thánh ở Thessalonica. 하나님의 약속이었고 Đây là lời hứa của Đức Chúa Trời. 오늘날 우리에게도 동일한 은혜로 주시는 하나님의 선포입니다. Và đây cũng là cái lời tuyên bố của Đức Chúa Trời dành cho chúng ta trong ân điển của Ngài ban cho mỗi chúng ta. 여러분 믿으세요? Chúng ta có tin không ạ? 아멘. 근데 다만 우리가 할 것은요. Nhưng mà có một điều mà chúng ta phải làm đấy là 인내함으로 하나님 옆에 딱 붙어 있어야 돼. chúng ta phải luôn luôn ở bên cạnh Đức Chúa Trời với cái lòng kiên nhẫn. 교회 공동체에 딱 붙어 있어야 돼요. Chúng ta phải luôn luôn ở bên cạnh hay là ở trong cái cộng đồng hội thánh. 도망가면 고생이에요. Nếu mà chúng ta bỏ trốn thì chắc chắn là cái sự khó khăn sẽ đến với mình đấy. 왜요? Tại sao? 바다 끝에 가도 하나님이 쫓아가신다고 약속하셨거든요. Bởi vì rằng là Chúa đã hứa rồi là kể cả chúng ta có đi đến cuối cùng biển thì Ngài cũng vẫn ở đó. 그 바다 끝까지 도망가면 어떻게 되겠어요? 고생만 죽다 하다 다시 돌아오는 거예요. Mình đi đến cuối cùng biển rồi mình sẽ thấy gì? Chỉ thấy khó khăn thôi, rồi vì thấy khó khăn thì mình sẽ quay trở lại với Chúa. 그러니까 하나님께서 뭐라고 말씀하시죠? 바울이 뭐라고 말씀하세요? 인내함으로 붙어 있어요. Bởi vì vậy nên là Phaolô mới nói rằng là chúng ta phải ở với Chúa hay là phải dính liền với Chúa trong cái sự kiên nhẫn. 자, 이제 말씀을 맺기 원합니다. Bây giờ tôi sẽ đi đến phần kết luận. 여러분의 신앙은 여러분으로부터 나오지 않았어요. Cái đời sống, cái đức tin của chúng ta thì không phải đến từ chúng ta. 하나님께서 예수 그리스도를 통해서 Nhưng mà thông qua Đấng Christ, Đức Chúa Trời đã thông qua Đấng Christ. 그리고 성령님의 역사심을 통해서 thông qua cái sự cái công tác của Đức Thánh Linh. 저와 여러분에게 주신 특별한 은혜입니다. Thì đấy là cái ân điển rất là đặc biệt mà Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 그래서 우리는 신앙이 더 깊어지면 깊어질수록 더욱 하나님을 갈망하고 하나님을 더 알고 싶고 더 찾게 되는 겁니다. Bởi vì vậy này là khi mà đức tin của chúng ta ngày càng sâu đậm thì chắc chắn rằng là chúng ta sẽ cái sự khao khát Đức Chúa Trời thì sẽ càng ngày càng mãnh liệt hơn, hay là chúng ta sẽ mong muốn tìm kiếm Đức Chúa Trời nhiều hơn. 나는 알 만큼 알았어, 난 배울 만큼 배웠어 하는 사람은 가짜예요. Nhưng mà những cái người mà nói rằng là tôi học thế này là đủ rồi, tôi biết như thế này là đủ rồi, thì là những cái người đang có một cái đức tin giả dối đó. 진짜 신앙은 내 편에서 나를 채워서 가는 게 아니라 하나님 편에서 하나님이 땡기시는 거기 때문에 신앙이 깊어지면 깊어질수록 더 나아가게 돼요. Một cái đời sống đức tin thật đấy không phải là rằng là mình sẽ chỉ lấp đầy cái phía bờ bên của mình, nhưng mà chúng ta sẽ càng mong muốn gần Chúa hơn, chúng ta sẽ mong muốn được Chúa kéo lại gần Ngài hơn. 그래서 우리 신앙이 깊어지는 게 더 깊은 예수 그리스도의 관계, 더 친밀한 성령님과 함께하심으로 이루어지는 거예요. Vì vậy nên là khi đời sống đức tin của chúng ta trở nên sâu đậm hơn thì có nghĩa rằng là cái mối quan hệ của chúng ta với Đấng Christ sẽ thân thiết hơn, cái mối quan hệ của chúng ta với Đức Thánh Linh thì càng ngày càng sâu đậm hơn, và chúng ta sẽ có một cái mối quan hệ như vậy với Chúa. 자, 그러면은 우리가 뭘 해야 되겠어요? Vậy thì chúng ta cần phải làm gì? 아무리 바빠도 예배 빼먹으면 안 돼요. 그래서 dù có bận như thế nào chăng nữa thì cũng không được bỏ đi cái sự nhóm lại, sự thờ phượng Chúa. 아무리 급해도 하나님 잊어버리고 살면 안 돼요. Dù có gấp gáp đến đâu đi chăng nữa thì cũng đừng sống quên đi Đức Chúa Trời hay sống quay mặt lại với Đức Chúa Trời. 우리의 유일한 할 일은 인내로 하나님 옆에 그리고 우리 공동체에 딱 붙어 있는 거예요. Việc duy nhất chúng ta cần phải làm đấy là chúng ta phải dính liền với Đức Chúa Trời trong cái sự kiên nhẫn, và chúng ta hãy dính liền với cái cộng đồng của chúng ta, cộng đồng hội thánh Chúa. 그러면 내가 노력해서 붙어 있지 않아도 예수님께서 굳건하게 여러분을 지키시고 말씀을 깨닫게 해주실 거예요. Và khi mà chúng ta làm như vậy thì dù chúng ta không nỗ lực, chúng ta sẽ không nỗ lực bằng những cái
khả năng của chúng ta thì Đức Chúa Trời cũng sẽ làm cho chúng ta mạnh mẽ vững vàng nơi Ngài. 그렇게 말씀을 지키면서 구원받은 자의 합당한 삶을 살게 되는 겁니다. Và khi chúng ta làm như vậy thì chúng ta sẽ là những người mà nhận được sự cứu rỗi của Chúa và sẽ sống một cái đời sống xứng đáng với cái sự cứu chuộc đó. 이 시간에 우리 같이 더 깊은 성령님의 은혜를 구하며 함께 기도하기 원합니다. Mong thì giờ này chúng ta sẽ cùng cầu nguyện.